Hello mọi người, video này mình sẽ nói về những cái mức cao thấp, nó mạnh hay yếu và nó có ứng dụng gì trong cái giao dịch của mình. Thì trong cấu trúc nó có rất là nhiều thứ, ví dụ như xác định đâu là đỉnh đáy, đâu là những mức swing, à, rồi là đâu là những cái mức cao thấp, nó mạnh hay yếu, rồi là à, khu vực premium và discount nó là như thế nào, vân vân, rất là nhiều. Thì hôm nay mình sẽ nói về cái việc là những cái mức cao thấp nó mạnh hay yếu và ứng dụng của nó trong phân tích nó sẽ giúp cho mình những cái gì. Thì hiểu đơn giản thì những cái mức cao, những cái mức mạnh đó là những cái mức mà gây ra phá vỡ cấu trúc, còn những mức yếu thì không. Đấy, hiểu đơn giản một điều đó là như vậy thôi. Rồi, ví dụ một cái hình dạng như thế này. Thực ra là trên thị trường thì không có cái nào nó dễ dàng như thế này đâu. Đây là mình chỉ ví dụ thôi. Đấy, ví dụ như đây, một chân giảm thì nó luôn luôn gây ra những cái bot, gây ra bot đáy, đỉnh bot đáy, đỉnh bot đáy, đỉnh bot đáy, được chưa? Đấy thì đây sẽ là những cái mức cao của mình. Đấy, những cái mức cao của mình. Rồi, thì mọi người để ý này, những cái mức cao nó gây ra BOS thì những mức cao này sẽ trở thành là gì? Những cái mức mạnh. Mình sẽ gọi đây là gì? Strong 2, mạnh, mạnh là strong 2. Đó, những cái strong 2, những cái mức mạnh là nó gì, nó phá vỡ cấu trúc, nó gây ra lực phá vỡ cấu trúc thì nó sẽ là những cái đỉnh mạnh. Những cái đỉnh mạnh này thì mình sẽ gì, những cái mức mạnh nhá, không phải là đỉnh mà là những cái mức mạnh đi. Mức mạnh thì mình sẽ gì, làm NG, còn những mức yếu này thì mình sẽ làm TB, đấy. Rồi thì đây là một cái nhịp giảm thì nó là phá đáy và nó để lại những cái đỉnh mạnh cho mình. Đến đây thì sao? Mình có là gì, ok, cái đỉnh mạnh này đã bị cái mức thấp nó phá qua, thì cái mức thấp này sẽ trở thành mạnh. Mức thấp này sẽ trở thành mạnh có nghĩa là strong lao, đấy, sẽ trở thành mạnh, được chưa? Ban đầu ở đây ấy nó chỉ là gì, những cái mức thấp thôi, weak lao thôi, đó là gì, những cái mức thấp yếu, vì nó không có đủ lực để mà phá vỡ cái đỉnh này. Bình thường ấy để nó thành một cái strong lao ấy thì nó phải phá vỡ cái mức đỉnh này cơ, nhưng mà nó không phá được thì nó chỉ là gì, một cái mức thấp yếu thôi, thấp yếu. Đấy, tương tự như vậy. Rồi, tương tự như vậy. Rồi, đến đây thì cái mức trong hai này nó đã bị cái mức thấp phá vỡ thì bây giờ ấy, nó không còn là mạnh nữa mà nó sẽ trở thành yếu. Và cái mức thấp này cũng không phải là yếu nữa vì nó đã phá vỡ cái đỉnh này rồi. Thì bây giờ nó sẽ trở thành là một cái mức thấp mạnh. Mức thấp mạnh. Đấy, tương tự thì mình đã có một cái nhịp là đảo chen bằng cái việc là nó không phá vỡ đáy nữa mà nó phá vỡ đỉnh. Đấy thì đây lại tiếp tục cho mình là gì, ở những cái strong lao, và trên này nó sẽ không còn là strong 2 nữa mà nó chỉ còn là này weak 2 thôi, chỉ là những cái đỉnh yếu thôi. Đấy thì ví dụ như ở đây mình có rất là nhiều những strong lao ở đây, ví dụ ở đây thì ví dụ như mình mua đi, mình mua vì đây là mạnh mà, thì sao, TB mình sẽ ở những cái đỉnh yếu này, TB mong muốn mình sẽ ở những cái đỉnh yếu này, vì đỉnh yếu này nó không phá vỡ được cái mức đáy cũ, không vỡ được không phá vỡ được cái đáy cũ này thì nó sẽ thành yếu mà, thì TB sẽ ở những cái đỉnh yếu này, đó là gì, ở những cái TB mà gần nhất có thể đạt được, như TB an toàn đấy, không phải là đạt được mà gọi là TB an toàn đi, đấy, TB an toàn. Đấy thì ứng dụng của cái mức cao mạnh hoặc là thấp yếu, hoặc là cao yếu thấp mạnh đi, để làm gì, để mình tìm TB và NG. Thì ở đây mình sẽ có quy lại một câu chốt thôi, đó là gì, tìm NG ở điểm mạnh, ở mức mạnh, ở các mức mạnh, và TB ở các mức yếu. Đấy, thì đây là gì, ứng dụng của cái mức cao thấp
nó mạnh hay yếu như này. Rồi có một cái lưu ý là gì? Cấu trúc nó không phải đơn thuần như này, mà nó sẽ có rất là nhiều dạng. Ví dụ như trong sóng là có sóng con đúng không? Mọi người hay biết là trong sóng là luôn luôn có sóng con. Đấy. Thì nhiều người bảo là gì? Ok, ở đây, đây là cái đáy cũ đi. À, ok, rồi. Đấy, ở đây ta cũng thấy nó phá vỡ cấu trúc. Thì cái mức này có phải là một mức mạnh hay không? Thì không nha, cái mức này là không được tính đâu nha. Vì sao? Mình có một cái swing ở đây, một cái swing ở đây. Cái mức này không phải là swing, không phải là swing. Thì với một cái cấu trúc mà nó không phá vỡ swing thì nó sẽ không được tính, nghĩa là nó sẽ không làm cho cái mức cao này trở thành mạnh hơn, mà nó vẫn là gì? Vẫn là một mức yếu và nó bị dễ dàng bị xuyên qua. Thì đây sẽ không phải là cái strong 2 của mình nữa, mà strong 2 chỉ tính khi cái swing này bị phá vỡ, hai cái mức swing này bị phá vỡ. Đấy, thì mới được tính là gì? Mới được tính là những cái mức mạnh. Còn không thì những cái mức ở bên trong này sẽ không được tính là mức mạnh, nên mọi người đừng có nhầm lẫn ở cái điểm này nha. Đấy. Và có một cái cách nữa để mà xác định là nó có phải là một mức mạnh hay không. Đó là gì? Đó là nhìn vào cái sự phá vỡ của nó. Nhìn vào sự phá vỡ là như thế nào? Có nghĩa là khi nó phá xong thì nó có đi tiếp hay không? Khi nó phá vỡ cấu trúc xong thì nó có đi tiếp hay không? Ờ, ví dụ như đoạn nào ta? Ờ, ok. Đây, bình thường ấy, ở đây ấy, thì nó chỉ là dâu thôi, thì mình sẽ không tính là phá vỡ cấu trúc. Mình phá vỡ bằng thân cơ. Ví dụ như đoạn này, đây, nó phá vỡ cấu trúc, rõ ràng là thân đến nóng qua rồi, nhưng mà nó có đi tiếp không? Có nghĩa là nó có tiếp tục nó phá vỡ cấu trúc bằng cái việc là tạo ra cấu trúc giảm tiếp tục hay không? Không đúng không? Đấy, không thì sao? Ok, đây, cái đỉnh của nó này sẽ dễ dàng bị xuyên qua, thì đây sẽ chỉ trở thành là gì? Liqui của mình. Nó dễ dàng sẽ xuyên qua để nó tiếp cận lên những cái vùng POI cao hơn. Để tiếp cận đến những cái vùng POI cao hơn, ví dụ như đây hoặc là trên này. Đấy, tiếp cận đến những cái vùng POI cao hơn. Được chưa? Đây là gì? Mình có một cái mẹo đó là gì? Khi nhìn vào cái sự phá vỡ của nó, nếu mà nó hết động lượng, thứ nhất là khi phá xong rồi, nó hết động lượng mà nó quay về ngay, nó quay lại ngay, hoặc là nó không thể tiếp tục cái xu hướng giảm của nó nữa, hoặc là tăng của nó nữa, thì cái đỉnh gây ra cái bot đấy, cái đỉnh này gây ra cái bot đấy thường sẽ không giữ được giá và nó sẽ bị xuyên qua. Đấy, và nó sẽ bị là xuyên qua như này. Chưa? Đấy, đấy thì đây như này cho nó dễ hình dung đi. Dễ hình dung. Ví dụ như đây, này, nó phá vỡ rất là mạnh bằng cái việc là xuống rất là sâu các thứ đúng không? Nhưng mà đến cái mức cuối cùng này chẳng hạn, ví dụ như mức cuối này chẳng hạn, nó chỉ phá một tí ở đây thôi. Đấy, nó chỉ phá một tí ở đây thôi, một tí ở đây thôi, xong rồi nó quay về ngay. Thì phần lớn là cái mức cao này nó sẽ bị xuyên qua, nó sẽ không giữ được giá mà nó sẽ bị xuyên qua. Thì khi mình gặp những cái pha mà phá vỡ mà ít động lượng như này này, mà nó quay về ngay ấy, thì thường những cái đỉnh trên này mình mà muốn giao dịch thì mình sẽ không gì, không limit, không được phép limit, mà mình sẽ đợi những cái vùng bên trên nó, ý là những cái POI trên nó để mình sell, thì nó sẽ an toàn hơn rất là nhiều. Đấy, nó sẽ an toàn hơn rất nhiều, được chưa? Đấy, và có một cái nữa đó là ờm, ví dụ như ờ, làm sao để biết được nó có phải là một cái mức mạnh hay không, ý là trước khi có bot, ý là mình dự đoán nhá, mình dự đoán nhá là trước khi nó có bot đi chẳng hạn, thì nó có phải là một mức mạnh hay không. Thì ví dụ như trong cấu trúc mình đang có một cấu trúc giảm đi chẳng hạn, đây, mình đang có một cấu trúc giảm xuôi như này, rất là giảm đúng không? Giảm rất là xuôi đúng không? Đấy, thì mình sẽ xác định là gì? Nó có phải cái mức, ví dụ như mức cao này, vì đây là gì? Đáy thấp nhất,
đáy thấp nhất thì kéo lên thì mình sẽ có một cái TR như này, thì đây là cái mức cao nhất của mình. Thì bây giờ mình sẽ xét là mức cao nhất này của mình này có phải là một cái swing không, tức là có phải là một cái mức cao mạnh hay không. À, thì cái mẹo của mình đưa ra ở đây là gì, đó là mình có nhìn thấy chóc ở tại cái khung đấy hay không. Có chóc ở cái tham frame đang nhìn thấy không ấy. Thì ví dụ như ở đây mình đã có là gì, nó quét thanh khoản, nó quét thanh khoản đấy, sau đó là gì, chóc đấy, được chưa. Đấy thì nó đã có được chưa. Ok, thì mình sẽ có là gì, những cái vùng bay ví dụ như đây. à, cái này thì chặn rồi nó không tính này, mình chỉ tính sau khi có chóc này. Ok chưa. Đấy, sau khi có chóc đấy thì đây có thể là hơi khó nhìn đi. à, Rồi, đây đi, H4, được chưa, một cái POI H4. Ok chưa. Đấy, và sau đó là gì, giá nó đã quay về, giá nó đã quay về cái swing 2 này, cái strong 2 này, cái strong 2 của mình này, và làm gì, à, tiếp tục giảm. Ví dụ như đây mình cho chạy đâu rồi, cái đấy, và sau đó thì sao, giá nó đã tiếp cận lại cái strong 2 của mình và đi xuống. Đi xuống thì ok, TB làm sao, đây là một cái đáy yếu mà. Vì sao, vì nó không phá được cái strong 2 này, cái đỉnh này, đây là cái đáy yếu. Đấy thì TB sẽ ở đây, TB ở đấy, đáy yếu này, thì cái kèo của mình chẳng hạn nó sẽ như sau, nó sẽ như vậy. Thì đây là một cái ví dụ thôi, một cái ví dụ để cho mọi người biết là ứng dụng của cái mức cao thấp mạnh yếu này vào cái giao dịch nó có lợi gì cho mình. Đấy, nó có lợi gì cho mình, được chưa. Đấy, ok, để xem. Ok chưa, và nó đã xuống. Đấy thì nó có lợi cái gì cho mình. Đấy thì nó sẽ giúp cho mình là khá là nhiều thứ, và tất cả, hầu như tất cả những cái mà mình tham gia vào giao dịch ấy là nó đều liên quan đến nhau hết, chứ không thừa một cái nào cả, được chưa, nó không thừa một cái nào cả. Còn cái việc mà xác định là gì, những cái những cái strong lao như nào thì cũng ngược lại thôi. Em nếu mà không không tìm những cái mức yếu ấy chẳng hạn, đây, đây có nhìn thấy chóc không, có đúng không. Đấy, có chóc đúng không. Đấy thì đây sẽ trở thành gì, trở thành một cái NG của mình và mình mua lên thôi. Đấy, một cái NG của mình và mình mua lên thôi. Mua lên đâu, à ví dụ như ở đây. Đấy thì đây, cái đoạn này sẽ là cái TP đầu tiên của mình. Tôi tiếp tục là những cái vùng ở flip như thế này. Đấy, tiếp tục là những cái flip như này, được chưa. Rồi, rồi thì hôm qua ở đây mình cũng có một đoạn, đây một cái phát kèo như này chẳng hạn. Đấy thì đây thì cái này thì liên quan đến NG, liên quan đến NG nhiều hơn thì mình sẽ nói sau về những cái video sau. Còn video này là mình chỉ tập trung vào gì, những cái xác định đâu là mức cao, mức thấp, nó mạnh hay yếu, và ứng dụng của nó vào giao dịch để làm gì và để làm như thế nào cho nó chắc chắn, cho nó an toàn. Rồi, đấy, hẹn mọi người vào những video tiếp theo. Video này là mình sẽ kết thúc tại đây thôi. Đấy, xác định cái mức cao, mức thấp, rồi là đâu là những cái mức cao thấp có thể là nó sẽ tỷ lệ thấp, hoặc là những cái mức nào thì nó tỷ lệ cao. Rồi, cảm ơn mọi người đã theo dõi.